Kính thưa quý vị, người dân Rio de Janeiro cầu nguyện nữ thần biển trong dịp đầu năm mới. Tin từ Brazil, kính thưa quý vị, hàng trăm người đã cùng tập trung tại bãi biển Copacabana ở Rio de Janeiro để thờ cúng và cầu nguyện nữ thần của biển cả, Jemanja. Hàng năm, những người cầu nguyện vẫn đều đặn đến khu vực Copacabana trong bộ đồ trắng, mang theo những đồ vật cúng tế như hoa tươi và mỹ phẩm. Những món đồ chơi này sẽ được đặt lên một con thuyền nhỏ và đẩy ra biển với niềm tin rằng chúng sẽ tìm được đường đến với nữ thần biển cả. Theo quan niệm của người dân Brazil, nữ thần Limanja còn là vị thần bảo trợ cho các ngư dân và những người sống sót trong các vụ đắm tàu. Lễ cúng tại bãi biển Copacabana đã được tổ chức thường niên trong suốt 11 năm qua. Trong năm nay, các nhà tổ chức và các quan chức của thành phố đã thực hiện lễ thờ Limanja sớm hơn so với năm ngoái nhằm tránh bị trùng với ngày lễ đón chào năm mới, thời điểm mà hàng triệu du khách đã đổ về bãi biển để xem pháo hoa. Truyền thống thờ phụng Limanja đã du nhập vào Brazil từ hàng trăm năm trước bởi các nô lệ người châu Phi. Nữ thần biển cả là một trong những vị thần của tôn giáo Yoruba và cũng là một vị thần nổi bật trong nền văn hóa của người Mỹ gốc Phi châu.